Xin kính chào quý vị và các bạn trong kênh YouTube Út Tròn. Hôm nay mình chia sẻ cái thông tin chi tiết về tang lễ của cụ bà. Kính thưa quý khán thính giả, cụ bà qua đời để lại niềm tiếc thương vô hạn cho người thân, họ hàng và con cháu. Nay gia đình chia sẻ cái cáo khó thông tin chi tiết về tang lễ của cụ bà như sau. Cụ bà tên thật là Lê Thị Nhành. Bà đã qua đời vào lúc 11 giờ 40 phút ngày 27 tháng 9 2024, nhằm ngày 25 tháng 8 âm lịch năm Giáp Thìn. Bà hưởng thượng thọ được 84 tuổi. Tuổi của cụ bà là tuổi Tân Tỵ, sinh năm 1941. Quê quán của cụ bà ở ấp Tân Lộc, xã Tân Hội, huyện Mỏ Cày Nam, tỉnh Bến Tre. Quý vị xem video này, xin vui lòng cho mình một cái đăng ký. Xin cảm ơn. Anh dưới nhà anh canh đi. Không có thì giờ nó trùng thì đây anh em dịch vụ mai táng của đại hội Út Tròn đến sửa soạn để sắp xếp để cho kịp giờ làm lễ nhập quan cho cụ bà. Trước khi làm lễ nhập quan, gia đình có cúng đất đai nhân trạch thần hoàng cũng cảnh chiến sĩ trận vong cho ăn cho ở một mâm. Và có cúng củ quyền thất tổ, nội ngoại đô quên, một mâm. Đã đến giờ làm lễ nhập quan. Đây anh em tận liệm sắp quần áo nữa quý vị. Khăn thì để trên mặt, áo thì để ngay ngực, quần thì để dưới, đồ nào dơ dơ để dưới giò, gối ôm thì để hai bên hông, mền thì đắp lại, đổ trà lên cho đầy. Anh em nhân viên đang làm. Có giấy tờ gì không nhớ đem ra nha. Thank you.
Giờ đây con cháu xá hai xá, lại hai lại, xá hai xá, lại cho xong rồi anh em nhân viên dịch vụ mai táng tại hòm Út Tròn để đậy nắp và trang trí. Sau đó làm lễ diễn giá, làm lễ phát tài cho con cháu luôn. Thank you.
lòng mà thức tới mình mà mặc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
có lời xưa nay nếu người thân mẹ nói xuân ta mở cõi trần nãy đến mai mẹ trở về mau thân ơi cha mẹ ân tâm chung hộ viện phủ thấy chồng mẹ già vắng nhưng tình tờ đều đồng lắm tung đã quán phờ cấp tờ chú con nam nữ tử tung đồng phu phu lòng chân lòng nắng nắng tối nhìn đèn hương mà tất cả hai bi niềm thất cảnh sinh ly tử biệt bởi sách số câu sanh giết ly tử giết quy sanh tử nan kề ưu đài hiệp tất tụ ly tất tán tụ tán mang tại hồ thiên hỡi ơi trăm đêm nay nơi xứ lạ phạm thế bài tối rình mà xuống phía mặt lâu hồ hồ đêm hai đồng đắm mộng kiếp hồ vô và nắp như đêm ơi cha mẹ anh thông thừa đất trời nuôi con lâu khổ chán đầy giấc mở lòng tay lớn thì con trẻ mẹ hứa dẫn chúng con đi xuống cùng ôi nhớ lại lắm nào cái con mới vừa mà bước chào đời mẹ đã dạy cho chúng con từng nụ cười tiếng tóc nắng khi cha con đòi ấm mẹ là người sớm lừa xuống đúc dao cho chúng con từng một cháo nhìn con khi cha con đòi mẹ là người thức khát bầu trời trong mắt các con ngày tiếng sánh dần là khuya tất cả ngày thiên sơn tháng ơi cuộc đời thế này đứa bèo mấy đáng hộp còn kiếp nhân sinh là mỗi phút tường sánh gần nhau hay muốn tranh phân ly chứ ngày tiếng kiếp nói đến sầu